Tiếng la hét thảm thiết của chị dâu định tắt qua màn hình điện thoại khi chiếc xe tải định mệnh lao vút vào bóng đêm. Kiếp trước, họ nhẫn tâm trói nghiến tôi gửi vào vùng núi sâu đoạn này. Kiếp này trọng sinh trở về, tôi chỉ cần đứng yên nhìn lòng tham và sự mê muội tự tay dìm chết từng người bọn họ trong vũng bùn quả báo. Đêm 30 Tết, mẹ tôi bê ra một mâm thịt lợn sống nguyên miếng, sắc đỏ tươi như siro dâu nhảy nhụa. Bà đắc ý tuyên bố rằng người phương Tây sở dĩ khỏe mạnh, cao lớn là vì họ thường xuyên ăn đồ tái sống. Tôi lập tức can ngăn, nhấn mạnh rằng thực phẩm chưa nấu chín ẩn chứa vô số mầm bệnh nguy hiểm. Những đốm trắng đục găm dày đặc trong thớ thịt kia chính là kén sinh vật ký sinh chứ chẳng phải béo bở gì. Nhưng mẹ tôi gạt phát đi, mắng tôi bao biện rồi lén lút đút thứ đồ kinh tởm đó vào miệng đứa cháu trai mới 8 tháng tuổi của tôi. Không kịp bàn bạc với vợ chồng anh trai, tôi vội vã bế tốc đứa bé lên xe, lao thẳng đến bệnh viện cấp cứu. Tự mình bỏ tiền túi để bác sĩ xúc ruột cho thằng bé. Nhờ nhanh chân nên đứa trẻ thoát nạn, từ đó mẹ tôi cũng không dám ho he gì về chuyện ăn đồ sống nữa. Thế nhưng, bi kịch kiếp trước của tôi cũng bắt nguồn từ đây. Nhiều năm sau, khi đứa cháu trai đòi đi du học tự túc nhưng không đủ năng lực, mẹ tôi quay sang đổ lỗi cho tôi. Bà gào lên, thằng bé bên xóm ăn đồ sống giờ đã làm ông này bà nọ rồi. Nếu ngày xưa không tại con khốn như mày phá đám, cháu tao đã thông minh xuất chúng, được học bổng ra nước ngoài từ lâu. Để trả thù, mẹ lừa tôi về nhà, phối hợp cùng anh trai và chị dâu tác động vật lý khiến tôi ngất xỉu, rồi nhẫn tâm tiễn tôi vào vùng núi sâu hẻo lánh làm vợ người ta. Tôi bị giam cầm, đọa đầy tủi nhục suốt mười mấy năm, mang trọng bệnh rồi hẹo trong cay đắng. Khi mở mắt ra lần nữa, âm thanh pháo hoa nổ vang tai, tôi nhận ra mình đã trọng sinh, quay trở lại đúng đêm giao thừa định mệnh ấy. Ngày Tết ngày nhất mà mặt mày sưng xỉa như đưa đám, đúng là đồ xui xẻo. Mày ăn thì ăn, không ăn thì cút. Giọng mắng chửi chát chúa của mẹ vang lên bên tai khiến toàn thân tôi run rẩy theo bản năng. Thị giác mờ căm dần rõ nét, bà lại thao thao bất tuyệt, thứ này thời phong kiến đến hoàng đế còn chẳng có mà ăn đấy. Mọi chuyện diễn ra y hệt kiếp trước. Từ trước Tết, mẹ đã vòi tôi 5 triệu đồng, bảo là để chuẩn bị một bữa tiệc tất niên thật hoành tráng để tiếp đãi đứa con gái đi làm xa trở về. Tôi cứ ngỡ bà sẽ đặt mua cao lương mỹ vị, bào ngư vi cá gì đó. Chẳng ngờ vừa bước chân vào nhà, cảnh tượng trước mắt khiến tôi lạnh sống lưng. Giữa phòng khách, chiếc bàn ăn được phủ một tấm ni lông dùng một lần. Chễn trệ trên đó là nguyên một con lợn đã bị lột ra, thịt đỏ lòm như siro dâu chất thành đống. Kiếp trước, vì biết mẹ là người mê muội, nhẹ dạ cả tin nên tôi không trách bà, ngược lại còn kiên nhẫn mở video khoa học giải thích về tác hại của sinh vật lạ, đặc biệt là loài ký sinh trong thịt lợn. Lúc đó bà im lặng, nhưng sau lưng lại lén lút nhét đồ sống vào miệng cháu trai. Đứa bé mới mấy tháng tuổi, chưa biết nói, đến khi tôi phát hiện thì khóe miệng nó đã sùi bọt mép, bụng trướng căng. Vợ chồng anh trai lúc ấy rối rít cảm ơn tôi vì đã cứu mạng con họ. Tôi cứ tưởng mình làm việc thiện tích đức, ai ngờ lại chuốc lấy kết cục bị tiễn vào hang quỷ. Nhìn cảnh tượng gia đình hạnh phúc trước mắt, tôi khẽ nhếch mép cười lạnh. Mẹ ơi, mẹ thức thời quá đấy chứ. Dạo này trên mạng đang rộ lên mốt ăn đồ sống này mà, chỉ có người ở thành phố lớn, đẳng cấp mới được tận hưởng thôi. Nói rồi, tôi cầm đũa gắp một miếng thịt mỡ dính chút sắc đỏ tươi bỏ vào bát của mẹ. Mẹ vất vả cả năm rồi, mẹ phải ăn thật nhiều vào để tẩm bổ cơ thể nhé. Tôn trọng số phận của kẻ khác, từ bỏ lòng thương hại vô ích của chính mình. Họ thích ăn thì cứ việc ăn cho thỏa thích. Kiếp này, tôi phải chống mắt lên xem đứa trẻ ăn đồ sống có thực sự biến thành thần đồng như bà nói hay không. Thấy thái độ hưởng ứng của tôi, mẹ tôi hớn hở ra mặt. Bà ngoạm một miếng thịt lợn sống béo ngậy, mỡ và màu siro dâu chảy tràn khóe môi. Chỗ mỡ này người lớn ăn, còn phần thịt nạc ngon nhất thì để dành cho cục vàng nguyên chiết. Tôi đứng bên cạnh âm thầm quan sát, thứ thịt này mà bảo mua giá mấy chục nghìn một cân ư? Nhìn lớp da lợn dày cộp, ngả sang màu vàng bẩn, rìa thịt co quắp chứng tỏ đây là loại thực phẩm ôi thiêu, tích trữ đã lâu. Tiến lại gần, một mùi chua loét, khó ngửi xộc thẳng vào mũi. Quan sát kỹ phần áp sườn, tôi thấy vô số những kén tròn nhỏ màu trắng đục như hạt gạo găm chặt vào thớ thịt. Kiếp trước tôi đã tốn công tranh cãi cả buổi tối, nhưng mẹ tôi khăng khăng bảo thực phẩm hoang dã thì phải có mùi gây tự nhiên như thế. Một lát sau, anh trai Trần Kiến Quốc cùng chị dâu Lâm Tục Mẫn bế con bước vào nhà. Anh trai tôi vừa nhìn thấy mâm thịt sống cũng phải giật mình, ghé tai hỏi nhỏ, Tuệ Linh, mẹ đang bày trò gì thế này? Chị dâu thì không chịu nổi mùi lạ, nôn khan một tiếng, năm mới năm me mà bắt ăn cái thứ này à? Có phải người nguyên thủy đâu, nhìn ngán chết đi được. Tôi vờ như không hiểu, cố tình nói lớn, chị dâu nói gì lạ thế, đây là đồ bổ mẹ cất công chuẩn bị đấy. Chẳng lẽ mẹ lại hại cháu ruột của mình sao? Tôi biết thừa chị dâu đang dò xét ý kiến của tôi để sau này có chuyện gì xảy ra sẽ đổ hết trách nhiệm lên đầu cô này. Kiên quyết không mắc bẫy. Lúc này, mẹ tôi đã cắt một miếng thịt đỏ hòn, chấm vào chén mật ong rồi nhét thẳng vào khuôn miệng non nớt của đứa bé. Đứa trẻ nếm được vị ngọt của mật ong thì không khóc nữa, cứ thế nuốt chửng miếng thực phẩm sống. Chị dâu vẫn thấy bất an, huých tay vào người tôi, Tuệ Linh, em làm việc trên thành phố, quen biết rộng, hay là nhắn tin hỏi bác sĩ xem trẻ con ăn thế này có sao không? Anh trai tôi liền nhảy vào gạt đi, trẻ con đau ốm là chuyện thường, em khéo lo. Mẹ tôi nghe thấy thế liền nổi lôi đình, chỉ thẳng mặt anh trai, mày câm miệng lại. Đồ đàn ông nhu nhược, ngày Tết để vợ ngồi trên đầu trên cổ, chỉ trỏ mẹ chồng, bình thường mày chưa dạy dỗ nó đủ à? Bị mắng, cả hai vợ chồng anh chị liền cụp đuôi im lặng, thôi thì cả năm có một bữa, mẹ vui là được. Chị dâu lủi thủi đeo tạp dề vào bếp, còn tôi lén rút điện thoại ra, chụp lại toàn bộ cảnh tượng trên bàn ăn.
Mùi khó chịu trong phòng khách ngày càng đậm đặc khiến tôi buồn nôn, phải mượn cớ vào nhà vệ sinh để lánh mặt. Tôi mở album ảnh ra, phóng to bức hình vừa chụp để nhìn cho rõ. Ngay lập tức, da đầu tôi tê dại, suýt chút nữa là hét lên thành tiếng. Dưới độ phóng đại của camera, những bọc mủ màu trắng hình hạt gạo kia không hề nằm im. Chúng đang lúc nhúc chui ra khỏi thớ thịt, thò chiếc đầu nhọn hoắt ra uốn éo, giống như hàng vạn sinh vật trắng dày đặc đang tìm cách bò ra ngoài. Đó không phải là kén thông thường nữa, mà là ấu trùng sống đã nở. Nghĩ đến cảnh đứa cháu trai vừa nuốt chửng đống sinh vật này, tôi vội vã bịt chặt miệng, dạ dày lộn nhào. Tôi tái mét mặt mày bước ra ngoài. Trên bàn ăn, mẹ tôi đang hào hứng bày biện, nào là đồ sống rắc hành lá chúc cho Minh Triết thông minh, học hành đỗ đạt, nào là đồ sống trộn nước tương chúc cho tiền tài vào như nước. Khung cảnh tràn ngập tiếng cười nói của anh chị dâu, họ bị những lời đường mật của mẹ làm cho mê muội, thậm chí còn khen ngợi mâm thực phẩm trông thật bắt mắt khi được trộn lẫn với rau thơm. Mẹ liên tục đút thực phẩm vào miệng đứa bé, rồi nháy mắt ra hiệu cho tôi, kịp vào chỗ ngồi ăn đi con. Tôi cười gượng, lấy cớ phải trở lại thành phố gấp vì công ty có dự án đột xuất. Tôi điên sao mà ở lại cái nơi này. Lần này rời đi, tôi không chỉ mang theo vali quần áo, mà toàn bộ giấy tờ tùy thân quan trọng như căn cước công dân, sổ hộ khẩu, bằng tốt nghiệp đều được tôi thu dọn sạch sẽ. Ngôi nhà này, tôi sẽ không bao giờ đặt chân về nữa. Ăn xong đống thực phẩm đó, gia đình họ không sớm thì muộn cũng gặp chuyện, tôi phải cắt đứt liên lạc để tránh bị vạ lây. Lúc tôi kéo vali ra cửa, chị dâu nhìn theo với ánh mắt đầy toan tính. Tuệ Linh à, đi làm cả năm chắc để giành được khoản khá khẩm nhỉ? Em biết đấy, anh chị nuôi con nhỏ tốn kém đủ đường, Minh Triết lại là cháu đích tôn của dòng họ, em xem lì xì cho cháu bao nhiêu thì lì xì, ít nhiều gì cũng là tấm lòng. Tôi quay sang nhìn anh trai, anh ta vờ như không nghe thấy, cứ thản nhiên uống rượu nhắm với đồ sống. Tôi nhớ lại những ngày tháng mới ra trường, phải chất bóp từng đồng thuê phòng trọ rẻ tiền, ngày ăn 2 bữa mì gói để tích góp gửi tiền về nhà, vậy mà họ chưa từng hỏi han tôi một câu. Đúng là một gia đình giàu tình thương. Tôi nở nụ cười công nghiệp, bấm điện thoại, chị dâu nói phải, Minh Triết là cháu ruột của em mà. Em chuyển khoản qua WeChat rồi nhé, không cần khách sáo đâu. Nhận được tiền, hai vợ chồng anh chị mới chịu nặn ra nụ cười đưa tiễn, vẫn là cô út chu đáo nhất, sau này thằng bé lớn lên nhất định phải bảo nó hiếu kính với cô. Sau khi rời đi, tôi lập tức đổi việc làm, chuyển sang một tập đoàn thiết kế lớn hơn ở một thành phố cách xa quê nhà hàng ngàn cây số. Tôi thuê một căn hộ chung cư cao cấp, gia cố cửa bảo vệ, lắp đặt hệ thống camera và chuông báo động dày đặc. Tôi còn đem toàn bộ sự việc kể cho cô bạn thân nhất nghe, dặn cô ấy nếu thấy tôi không trả lời tin nhắn quá 24 giờ thì phải báo cảnh sát ngay lập tức. Đêm đó, hai đứa chúng tôi vừa gặm cánh gà vừa khóc, cảm giác như vừa trốn thoát khỏi hạn lớn. Hơn nửa tháng trôi qua, điện thoại của tôi đổ chuông, là mẹ tôi gọi. Tôi bật loa ngoài, giọng bà oang oang ở đầu dây bên kia, cháu ngoan của tao nó. Tôi lạnh lùng ngắt lời, nó bị làm sao thì không liên quan gì đến con. Mày là cô ruột của nó mà nói thế nghe được à? Chuyện vui đại hỉ như thế này sao lại không liên quan? Chuyện vui ư? Tôi suýt chút nữa thì sặc ngụm nước đang uống. Tôi cứ ngỡ đứa trẻ đã phải nhập viện vì nhiễm sinh vật lạ, nhưng giọng điệu háo hức kia rõ ràng là đang muốn khoe khoang. Mẹ tôi đắc ý kể, hôm Tết ăn đồ sống xong thằng bé có bị sốt một trận, con vợ thằng Quốc cứ lồng lộn lên không cho đút nữa. Ai ngờ hôm qua ba bà cháu đi trung tâm thương mại, có một vị chuyên gia tên cao ở trung tâm giáo dục sớm chặn lại. Ông ấy khen mắt thằng bé sáng ngời, thông minh bẩm sinh rồi cho kiểm tra IQ miễn phí. Kết quả ra sao mày biết không? Đứa trẻ chưa đầy 1 tuổi mà chỉ số IQ lên tới 182, vượt qua cả Einstein luôn kìa. Giờ thì con mẫn sáng mắt ra chưa, lại chẳng phải cầu xin tao đi mua đồ sống về cho con nó ăn tiếp ấy chứ. Tôi và cô bạn thân nhìn nhau cười trừ. Bạn tôi làm trong ngành marketing nên đi guốc trong bụng mấy chiêu trò này. Mấy trung tâm đó lạ gì nữa, vì muốn bán khóa học giá cao mà họ sẵn sàng nhắm mắt bốc phét, không biết gã đó đã tốt nghiệp cấp 3 chưa nữa. Tôi mở nhóm chat gia đình ra, thấy mẹ tôi đăng một loạt video tuyên truyền rằng ăn đồ sống giúp phát triển đại não, kèm theo bức ảnh chụp kết quả kiểm tra IQ giả mạo. Trong video, đứa cháu trai 9 tháng tuổi bị chị dâu ép ăn từng thìa thực phẩm băm sống. Ánh mắt thằng bé lờ đờ, cơ thể co giật, run rẩy liên hồi như thể đang lên cơn sốt. Có vài người họ hàng lên tiếng cảnh báo, liền bị chị dâu vào phản pháo vuốt mặt không kịp. Chuyên gia bảo sốt là hiện tượng não bộ đang tăng tốc hấp thu dinh dưỡng. Mấy người biết cái gì? Con cái mấy người tầm thường nên ghen tị với thần đồng nhà tôi chứ gì. Nuôi con thì phải nghiêm khắc mới thành tài được. Sau này con trai tôi làm tiến sĩ, làm chủ tịch, có cầu xin cũng đừng hòng đến gần. Nhìn đứa trẻ tội nghiệp, bạn thân tôi thở dài ái ngại, đứa trẻ hoàn toàn vô tội, hay là mày? Tôi thẳng tay tắt màn hình điện thoại, cứu nó được một lúc, chứ không cứu được cả đời. Can thiệp vào vận mệnh của kẻ khác sẽ phải gánh chịu tai ương của chính họ. Gia đình anh trai tôi chìm đắm trong ảo tưởng về đứa con thiên tài. Chị dâu bắt đầu lập kênh cá nhân, liên tục đăng tải các clip hướng dẫn nuôi con bằng thực phẩm nguyên thủy. Cô ta quay cận cảnh những miếng thực phẩm đầy kén trắng hiếu rồi thuyết minh, đồ hoang dã phải như thế này mới chuẩn vị, những nốt trắng kia chính là tinh hoa tinh túy, phải ăn sống mới giữ trọn chất dinh dưỡng. Vợ chồng anh trai cũng tập ăn theo, khen lấy khen để rằng ăn xong cảm thấy tinh thần lâng lâng như lên cõi tiên. Cái gọi là lên cõi tiên đó thực chất là biểu hiện thần kinh bị tổn hại do sinh vật lạ tấn công. Trong các đoạn video, lọt vào ống kính luôn là tiếng khóc ngặt nghẽo, yếu ớt và khàn đặc của đứa trẻ. Biết điềm chẳng lành sắp đến, tôi chủ động nộp đơn xin đi tu nghiệp ở nước ngoài và nhanh chóng bay sang châu Âu.
Vừa đáp chuyến bay xuống sân bay quốc tế, điện thoại của tôi đã đổ chuông liên hồi, là cuộc gọi video từ anh trai. Trần Tuệ Linh, mày trốn ở phương trời nào rồi hả? Giọng anh trai gào thét trong điện thoại, lẫn trong đó là tiếng khóc gào hỗn loạn của phụ nữ. Tôi lấy lại bình tĩnh, giả vờ hốt hoảng, có chuyện gì thế anh? Thằng chết nửa đêm đột nhiên lên cơn co giật dữ dội, trợn mắt, anh chị phải đưa vào viện cấp cứu rồi. Bác sĩ đang hội trần bên trong, mày mau bay về nước ngay đi. Lúc này, camera điện thoại rung lắc dữ dội khi anh trai tôi chạy theo vị bác sĩ vừa bước ra khỏi phòng điều trị. Ai là người nhà bệnh nhân Trần Minh Chiết? Tình trạng đứa trẻ nguy kịch, sinh vật lạ đã phá hủy nhiều cơ quan, phải tiến hành can thiệp y tế khẩn cấp, người nhà ký vào giấy cam kết ngay. Cái gì? Chị dâu hét lên kinh hoàng, còn mẹ tôi thì lảo đảo suýt ngất, chỉ là sốt phát ban thôi mà, sao lại nghiêm trọng thế? Các người có nhầm lẫn gì không? Cháu tôi là thần đồng cơ mà. Bà lao vào túm lấy cổ áo bác sĩ giật mạnh. Vị bác sĩ nổi giận, giật phăng tấm phim chụp quang và CT đập thẳng vào mặt mẹ tôi, bà tự nhìn đi. Trong đầu nó là cái gì? Mẹ tôi nhìn vào tấm phim, toàn thân cứng đờ, những lời nói nghẹn ứ nơi cổ họng. Anh trai tôi giật lấy tấm phim, vừa nhìn xong liền bủn rủn chân tay ngã quỵ xuống sàn, chiếc điện thoại rơi nghiêng, vô tình hướng thẳng camera về phía tấm phim quang kia. Nhìn thấy hình ảnh đó, da đầu tôi như muốn nổ tung. Trong các mô não, cơ bắp, gan và phổi của đứa trẻ 9 tháng tuổi là hàng vạn, hàng triệu những đốm trắng đục đặc quánh. Sinh vật ký sinh đã biến cơ thể thằng bé thành tổ ấm của chúng, không ngừng sinh sôi, đục khoét và ăn mòn từ bên trong. Anh trai tôi khóc lóc thảm thiết, quỳ rạp xuống ôm chân bác sĩ, lạy bác sĩ, cứu con trai tôi với. Tôi ký ngay. Thế nhưng mẹ tôi lại lao vào giật bút, không được ký. Cháu tôi thông minh như thế, can thiệp xong biến thành đứa ngốc thì sao? Bệnh viện các người phải chữa miễn phí và phải ký giấy bảo đảm sau này nó vẫn đỗ đại học danh tiếng, nếu không tôi sẽ kiện cho các người trắng tay. Anh trai tôi điên tiết đẩy bà ra, còn chị dâu thì ngồi bệt dưới đất, ánh mắt dại đi vì sốc. Lực lượng bảo vệ bệnh viện lập tức có mặt để can thiệp. Trong cơn điên loạn, chị dâu bỗng lao vào mẹ tôi như một con thú dữ, bóp chặt cổ bà ta gào lên, tất cả là tại mụ già này, chính mụ đã hại con tôi. Màn hình điện thoại bị lệch không quay được cảnh tiếp theo, nhưng tôi nghe thấy một tiếng bốp khô khốc, sắc đỏ siro dâu xuất hiện kèm theo tiếng vật thể nặng đổ rụp xuống sàn. Tôi lạnh lùng bấm nút tắt cuộc gọi. Ngày hôm sau, nhóm chat gia đình nổ tung. Hóa ra đám họ hàng kéo đến bệnh viện xem náo nhiệt đã tường thuật lại toàn bộ vụ việc. Đứa trẻ được giữ mạng sống nhưng rơi vào tình trạng nhận thức kém. Còn mẹ tôi thì bị chị dâu trong cơn kích động tác động vật lý gây tổn thương một bên mắt, lâm vào nguy kịch, hiện đang nằm trong phòng hồi sức tích cực ICU. Chị dâu bị cảnh sát đưa đi, còn anh trai tôi thì chạy theo xin bãi nại, bảo là mâu thuẫn nội bộ gia đình. Chi phí nằm viện của mẹ tôi mỗi ngày tốn hàng chục triệu đồng. Anh trai tôi đã dốc hết những đồng tiết kiệm cuối cùng, vay mượn khắp nơi cũng chỉ gom được vài triệu. Tôi biết thừa anh ta sẽ sớm tìm đến tôi đòi tiền, nên đã chủ động khóa số điện thoại cũ. Anh ta điên cuồng gửi những lời đe dọa qua email, mày có trốn tận chân trời góc bể cũng phải vác mặt về đây. Nuôi mày uổng công, tao mà bắt được mày, tao sẽ trói mày lại gửi vào núi sâu cho mày nếm mùi đau khổ. Đọc những dòng chữ đó, tôi chỉ thấy nực cười. Kiếp trước bị các người hại cho bay màu, kiếp này tôi không còn là kẻ ngu muội mang danh từ bi nữa. Sự báo ứng tàn nhẫn nhất đối với kẻ ác chính là nhìn chúng tự sinh tự diệt trong vũng bùn do chính chúng tạo ra. Thấy tôi im lặng, giọng điệu của anh trai đột ngột quay ngoắt 180 độ, chuyển sang ngọt nhạt. Tuệ Linh à, anh nóng nảy nên lỡ lời thôi. Con gái đi làm xa xứ vất vả, rốt cuộc cũng phải lấy chồng. Anh tìm cho em một mối rất tốt, là con trai sếp anh, làm giáo viên, cao 1m8, lại biết lo toan cho gia đình. Nhà họ có mấy căn mặt phố cơ, em về nước xem mặt đi. Giáo viên cao 1m8 ư? Chắc là một gã lùn tịt bám váy mẹ thì có. Nhà có mấy căn mặt phố mà lại thèm ngó ngàng đến đứa con gái tỉnh lẻ như tôi sao? Mục đích thực sự của họ là muốn lừa tôi về để đổi lấy tiền nộp viện phí chứ gì. Tôi vẫn phớt lờ. Không lâu sau, chị dâu được bảo lãnh tại ngoại vì mẹ tôi không thể tự mình đứng ra tố cáo. Gom không đủ tiền viện phí, anh trai đành ngậm đắng nuốt cay làm thủ tục xuất viện, đưa mẹ về nhà tự sinh tự diệt. Chị dâu hận mẹ tôi thấu xương tủy. Cô ta nhốt bà vào căn phòng kho chật hẹp, ẩm thấp, đem toàn bộ số thực phẩm sống nhiễm khuẩn còn thừa trong tủ lạnh vứt vào đó, bắt bà ăn thay cơm. Anh trai tôi cũng mặc kệ. Đến khi họ hàng ngửi thấy mùi lạ xộc ra ngoài cửa sổ, phá cửa xông vào thì mẹ tôi đã hẹo từ nhiều ngày trước. Cảnh tượng đó trở thành nỗi ám ảnh kinh hoàng cho những ai chứng kiến. Cơ thể bà phù nề, bên trong đã bị tàn phá từ lâu. Khi cửa phòng mở ra, hàng vạn sinh vật dẹt trắng hiếu bò lủng ngủng khắp sàn nhà, phun ra mùi hôi thối kinh tởm. Người thì nôn mửa tại chỗ, người thì ngất xỉu. Anh trai tôi đứng ngoài cửa, lạnh lùng buông một câu, hẹo thì thôi, con trai tôi còn đang nằm trong viện, tôi hơi đâu mà lo cho mụ già ấy. Cuối cùng, tôi âm thầm chuyển một khoản tiền cho dịch vụ mai táng để họ đến xử lý và chôn cất bà. Mẹ tôi cả đời dốc lòng vì con trai, vì cháu đích tôn, vắt kiệt xương máu mua nhà mua xe cho anh tôi, để rồi nhận lại kết cục không một manh chiếu rách. Tôi làm vậy không phải vì tha thứ, mà là trả nốt phần nghĩa tình cuối cùng cho xong nợ trần gian. Đứa cháu trai tuy giữ được mạng sống nhưng não bộ đã bị tổn thương nghiêm trọng không thể phục hồi. Bác sĩ chẩn đoán thằng bé bị chậm phát triển trí tuệ vĩnh viễn, hệ miễn dịch suy kiệt, cả đời này chỉ có thể duy trì nhận thức của một đứa trẻ 3 tuổi và khó lòng sống sót qua tuổi 30. Tuổi 30, đúng bằng số tuổi mà tôi đã uất hận bay màu ở kiếp trước. Thật là thiên đạo tuần hoàn, luật trời không bỏ sót một ai.
Vợ chồng anh trai không chấp nhận sự thật, họ đưa con xuất viện rồi đến nằm ăn vạ trước cổng bệnh viện, đòi bồi thường 5 tỷ đồng với lý do bác sĩ làm hại thần đồng. Nhờ những chứng cứ và hình ảnh sinh vật lạ tôi lén gửi cho ban giám đốc bệnh viện trước đó. Phía bệnh viện đã lập tức công bố toàn bộ bệnh án và video trích xuất camera quá trình gia đình ép trẻ ăn đồ sống lên mạng xã hội. Dưới sự sục sôi của dư luận, hai vợ chồng đành ôm đầu nhục nhã trốn đi. Bần cùng sinh đạo tặc, họ bắt đầu lùng sục tung tích của tôi. Chị dâu tìm đến cổng công ty cũ của tôi gây rối, tạt sơn gào thét bôi nhọ tôi là tiểu tam giật chồng, khiến mẹ lâm bồn nguy kịch. Nhưng tôi đã báo trước với bộ phận an ninh và cảnh sát, nên cô ta vừa giơ thùng sơn lên đã bị đưa về đồn. Sau khi biết tôi thực chất đã bí mật về nước và đang thuê nhà ở một khu chung cư cũ, hai vợ chồng liền kéo theo một băng nhóm bặm trợn tìm đến tận cửa. Chúng đứng ngoài hành lang chửi bới, kích động hàng xóm xung quanh nhằm ép tôi phải ra mặt. Thấy bên trong nhà đèn sáng nhưng không ai trả lời, anh tôi nháy mắt với chị dâu, tin chắc tôi đang trốn bên trong. Anh ta gọi một chiếc xe tải thùng kín màu vàng đỗ sẵn dưới sân, rồi tự tay phá khóa. Cánh cửa gỗ sập xuống, hai vợ chồng lao vào như hổ đói, túm lấy bóng người đang trùm chăn trên giường kéo sộc ra ngoài. Chị dâu tác động vật lý liên tiếp, anh trai dùng dây thừng trói nghiến nạn nhân lại, tống vào bao tải rồi khênh thẳng xuống xe. Mặc cho những người xung quanh can ngăn, anh ta gạt phắt đi, em gái ruột của tao có quyền dạy bảo. Đứa nào xen vào tao xử. Chiếc xe tải vừa dồ ga phóng đi, điện thoại của anh trai bất ngờ đổ chuông, là số của tôi gọi đến qua FaceTime. Anh ta đắc ý bắt máy định bụng chửi bới, nhưng nụ cười lập tức cứng đờ khi nhìn thấy khuôn mặt tôi đang thản nhiên ngồi uống cà phê ở một khách sạn hạng sang tại nước ngoài. Anh trai, đi săn mà không kiểm tra con mồi à? Nhìn kỹ xem người trong bao tải là ai đi. Cùng lúc đó, chiếc bao tải đầu xe tải bị tuột ra, lộ ra khuôn mặt của một cô gái trẻ vô cùng xinh đẹp nhưng ánh mắt đầy căm phẫn và lạnh lùng. Cô gái ấy lên tiếng, tôi khuyên các người nên thả tôi ra ngay lập tức. Hai vợ chồng anh trai nhận ra mình đã bắt giữ nhầm người, hoảng loạn hét lên bắt tài xế dừng xe. Thế nhưng, gã tài xế lái xe tải lại nở nụ cười tham lam, khóa chặt cửa xe, bắt nhầm là việc của các người, tao chỉ biết có hàng ngon là tao chở. Con bé này được giá đấy, tao trả thêm cho tụi mày 200 triệu, tao đem chuyển cho đại gia vùng biên. Hóa ra, băng nhóm mà anh trai tôi thuê đến thực chất là một đường dây bất hợp pháp xuyên quốc gia. Chúng đã lật lọng, ra tay xử lý luôn cả hai vợ chồng anh ta. Tiếng la hét, khóc lóc thảm thiết của chị dâu vang lên rồi lịm tắt qua màn hình điện thoại trước khi tôi dập máy. Một tuần sau, cảnh sát liên hệ bảo tôi đến ký giấy xác nhận cho anh trai. Thân xác anh ta được tìm thấy bên vệ đường ở một vùng hoang vu vì mất quá nhiều siro dâu nên đã hẹo. Còn chị dâu tôi thì hoàn toàn bốc hơi không một dấu vết. Tôi lau giọt nước mắt, ký tên vào biên bản một cách bình thản. Chị dâu tôi chắc chắn không sao, cô ta có lẽ đang phải nếm trải đúng những gì tôi đã gánh chịu ở kiếp trước, bị giam cầm trong hang sâu, đánh mất tự do bởi những kẻ xấu. Sau đó, một chiến dịch truy quét tội phạm quy mô lớn được vạch ra nhờ những manh mối nặc danh mà tôi cung cấp. Đường dây bị triệt phá trong vòng chưa đầy 30 phút sau khi chiếc xe khởi hành. Chủ tịch Trịnh, một ông trùm bất động sản có tiếng tại địa phương, người có con gái suýt bị bắt giữ nhầm đêm đó, chính là cô gái trong bao tải, đã đích thân tài trợ kinh phí để giải cứu hàng chục phụ nữ tội nghiệp khác. Sóng gió qua đi, cuộc sống của tôi lật sang một trang mới đầy rực rỡ. Tôi dùng số tiền kiếm được từ việc kinh doanh thương mại điện tử xuyên biên giới cùng bạn thân để thành lập một quỹ từ thiện. Hàng tháng, tôi đều đặn gửi tiền chu cấp cho trại trẻ mồ côi nơi đứa cháu trai đang sống, nhưng không bao giờ đến nhìn mặt nó. Tôi cùng các tình nguyện viên tự mình lái xe vượt qua những cung đường hiểm trở, đi sâu vào các bản làng vùng cao để tìm kiếm, hỗ trợ và giải cứu những cô gái có hoàn cảnh đáng thương như tôi của kiếp trước. Trở về từ cõi tối, tôi hiểu rằng sứ mệnh của đời mình không chỉ là nhìn kẻ ác nhận báo ứng, mà là trở thành một đốm lửa nhỏ. Dù đường đêm có tăm tối đến đâu, tôi cũng nguyện dùng cả đời này để dẫn lối cho những mảnh đời bất hạnh tìm đường trở về với ánh sáng. Các bạn thân mến, gieo gió thì gặt bão, luật nhân quả có thể đến muộn, nhưng chưa bao giờ bỏ sót một ai. Mê muội mù quáng của người mẹ, cùng lòng tham và sự ích kỷ của lòng người đã tự đẩy một gia đình vào kết cục tan cửa nát nhà, tự mình làm mình bay màu khỏi cuộc sống này. Câu chuyện chính là một lời cảnh tỉnh sâu sắc về tình cốt nhục, lối sống sai lầm và quy luật sinh tồn. Khi bạn cố tình gài bẫy hay hủy hoại tương lai của người khác, thì chính số phận sẽ quay lại gửi tặng bạn một bài học đắt giá và tàn nhẫn nhất. Cuộc sống này vốn rất công bằng, những gì bạn trao đi hôm nay chính là thứ bạn sẽ nhận lại vào ngày mai. Cảm ơn các bạn đã theo dõi trọn vẹn câu chuyện ngày hôm nay. Nếu bạn thấy video này mang lại những bài học giá trị và ý nghĩa, hãy ủng hộ kênh bằng cách để lại một like và nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những tập truyện tiếp theo nhé. Đừng quên để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới để chúng ta cùng thảo luận. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.